vào cái góc. Vì đôi khi chúng ta đánh giá cái thất phải chúng ta sẽ còn cái góc tới nó hoặc là góc đốt lên nó sẽ không có tốt, thì chúng ta sẽ đánh giá cái thất phải nó không tốt. Cái thứ hai nữa là cái strain này á, nó rất là nhạy và nó có thể đánh giá được cái chức năng toàn thể của thất phải cũng như là cái đường cùng. Và cái thứ ba là có thể phân biệt được cái vùng cơ tim đó là thực sự nó có biến dạng hay không, tức là nó có thay đổi hay không, hay là nó bị kéo. Cái vùng ví dụ vùng cơ tim nào bị chết đó thì 2D chúng ta có thể thấy là nó cũng di chuyển, chúng ta không phân biệt được là vùng cái cơ tim đó nó di chuyển thực sự hay là nó bị kéo bởi cái vùng cơ tim lành. Và cái cuối cùng là cái strain này ít được phụ thuộc vào cái tải của thất phải hơn so với lại EF. These are three different patients. On the left, you have a normal subject. In the center, a patient with a volume overload of the right ventricle, severe tricuspid regurgitation. And on the right, a patient with a pressure overload of the right ventricle, pulmonary artery hypertension. Như vậy là ở đây có 3 cái hình, thì chúng ta thấy phía bên trái cuối cùng là cái bệnh nhân bình thường với cái thất phải bình thường. Cái ở giữa là một bệnh nhân có hở ba lá, nó biểu hiện của cái tình trạng gọi là quá tải thể tích của thất phải. Và cái bên phải cùng đó là một bệnh nhân bị tăng áp động mạch phổi, nó biểu hiện của tình trạng quá tải áp lực của thất phải. And if you wanted to assess the right ventricular function, one of the most popular indexes is the TOPSy. And as you see, even if TOPSy is slightly reduced in a patient with volume and pressure overload, but it's still in the range of normality, and it does make a differentiation between the two. Và như vậy chúng ta thấy cái đánh giá chỉ số thường chúng ta đánh giá là cái TOPSy. Thì với người bình thường thì ở đây chỉ số ở đây là 24, những cái hai bên này nó có giảm nhưng mà nó vẫn nằm trong cái giới hạn bình thường. Do vậy là chúng ta rất là khó biết được là cái bệnh nào là bệnh nào, cái nào là bất thường. But if we look at the actual myocardial function with the strain, you see that compared with the normal control, the patient with volume overload maintains a normal function of the myocardium, while the patient with pulmonary hypertension, despite almost normal TOPSy, has a severely reduced myocardial function. Và với cái strain thì chúng ta thấy rất là rõ, ở bệnh nhân bình thường là cái strain có âm 22, cái đó là bình thường. Với cái nhóm bệnh nhân mà cũng bị quá tải thể tích thì cái chức năng cơ tim nó vẫn bình thường, nên cái strain nó có thể là trong giới hạn bình thường 22.7, 23.7. Còn cái nhóm bệnh nhân mà bị tăng áp động mạch phổi thì cái chức năng cơ tim có giảm xuống rất là rõ, cho nên strain lúc này nó giảm một cách rất là rõ rệt, còn lại 13.8. This is because strain is able to distinguish between the tethering and the atrial contraction. This was elegantly shown by Sorinjuska and others from Leuven, who examined the patients with the pre- and post-pulmonary endarterectomy. Those are patients with the preoperative assessment, where there is a pulmonary hypertension, underfilling of the left ventricle that is small, superactive, and is pulling the apex of the right ventricle down. Thì chúng ta thấy là đây là một bệnh nhân tăng áp phổi, và chúng ta trước khi mà chúng ta phẫu thuật mà gọi là bóp tách nội mạc của cái động mạch phổi thì chúng ta thấy là cái thất trái của bệnh nhân này nó nhỏ, và cái phần mà cái màu đỏ đậm đó chúng ta thấy nó kéo rất là mạnh, cho nên nó kéo cái mổn của thất phải lệch qua bên này và kéo xuống thế này. After surgery, when the filling of the left ventricle is restored, there is not anymore this passive motion of the apex of the right ventricle, and this becomes better and better over time. Và chúng ta thấy là sau khi mà phẫu thuật thì cái dòng máu nó đi qua phía bên trái nhiều hơn,
thì lúc đó cái thất trái nó đã được trong điện đương nó được nó được nhận máu nhiều, và lúc đó cái kiểu hình của nó con rút nó không có còn kéo cái thất phải mà lên một cách thụ động qua phía bên trái nữa, và theo thời gian chúng ta thấy nó càng ngày nó sẽ càng cải thiện hơn. If we look at the topsy, and this is the upper line, the strain, we can see the difference between the two. In the preoperative phase, when there is this passive pulling of the myocardium, topsy is quite large, figuring out a normal right ventricular function. But the right ventricle has to face a pressure overload due to the obstruction of the pulmonary arteries, and this is the reason why actually contractility is quite low, as witnessed by the low strain values. Chúng ta thấy đây là cái hình mà so sánh giữa taxi với lại cái strain của thất phải. Thì trong cái hình đầu tiên đó là trước khi mà chúng ta mổ bóc tách cái độ bạc của động mạch phổi á, thì chúng ta thấy rõ ràng là cái thất trái nó, các bạn nhìn những cái hình trên cùng, cái thất trái nó co, nó kéo cái thất phải qua bên trái nhiều, cho nên nó làm cho cái góc của cái chỗ là manbalat, cái chỗ mình đo taxi đó, thì lúc đó chúng ta đo cái taxi nó rất là cao. Trong khi đó nếu mà chúng ta theo dõi bằng cái strain thì rõ ràng strain nó đã giảm. After surgery, with the restoring of the left ventricular filling and the dramatic reduction of pulmonary pressure, paradoxically, topsy is decreased. This is due to the reduction of the apical displacement, and but this is not due to the actual right ventricular contractility, because contractility of the right ventricle improves as shown by the strain. Và sau khi chúng ta phẫu thuật như vậy thì cái thất trái nó không còn kéo cái thất phải nữa, cho nên lúc đó thất phải nó trở về cái trạng thái là co đúng thực chất của nó, còn phía bên kia là nó bị kéo, cho nên là cái phần của thất trái nó đi lên nhiều, thì những tắp xi cao, còn cái đoạn ở giữa đó thì chúng ta trả lại bình thường, thì lúc đó cái tắp xi nó giảm xuống, chúng ta đo tắp xi giảm xuống, nhưng tắp xi giảm xuống nó không có đồng nghĩa là cái chức năng tâm thu của thất phải nó giảm, là bởi vì ở phía dưới chúng ta coi cái chức năng đo strain thì nó cải thiện rất là rõ. After 6 months, topsy has remained fairly unchanged. While if we look at the right ventricular function and right ventricular myocardial function with the strain is largely improved. This is showing that the topsy may be misleading in extreme hemodynamic conditions. Và sau 6 tháng thì taxi có vẻ nó không có thay đổi gì lắm, nhưng mà cái strain của cái vùng thất trái, vùng đáy của thất trái nó tăng lên một cách rất là rõ rệt. Như vậy với ba cái hình này cho chúng ta thấy là nếu như chúng ta chỉ sử dụng cái taxi thì có thể nó gây nhầm lẫn và nó đánh giá không có đúng thực chất của vấn đề. This is another case of a patient with volume overload, severe functional tricuspid regurgitation. You see that the ejection fraction of the right ventricle is still normal. The radial contraction of the right ventricle is perfectly normal, but we can detect a compromission of the longitudinal function with reduced longitudinal strain, -12. Đây là một cái bệnh nhân khác chúng ta thấy cũng là một cái tình trạng bị hở van ba lá nặng. Trên cái siêu âm 3D thì chúng ta thấy co rút theo cái đường kính hoặc là cái DF nó trong cái giới hạn bình thường là 61%. Nhưng mà khi chúng ta đo trên strain thì chúng ta thấy rõ ràng là do cái co rút theo chiều dọc của cái phải nó giảm xuống rất là rõ. Lúc đó thì cái strain chỉ còn lại có âm 12%. These cases shows how the global right ventricular function is sensitive to the loading conditions, and why we need
a tool that is able to assess the myocardial function in order to detect the subclinical myocardial dysfunction. Như vậy chúng ta thấy rõ ràng là với những ví dụ vừa rồi cho thấy cái thức phải này nó phụ thuộc vào cái tải rất là rõ, cho nên chúng ta cần phải có một cái phương pháp đánh giá chức năng cơ tim mà nó đánh giá đúng cái cơ tim chứ không phải nó đánh giá phụ thuộc vào cái tình trạng tải của cái thức phải. We realized the clinical importance of the strain of the right ventricle and the left atrium, and together with the European Association of Cardiovascular Imaging, the American Society of Echo, and again with the contribution of the industry, developed a standardization on how to assess both the right and the left atrial strain. Cũng giống như là cái tình trạng trong cái strain của thất trái thì rõ ràng là nó có sự thay đổi khác nhau giữa các hãng rất là nhiều trong đánh giá của strain của thất phải và strain thất trái. Thì đây là cái nhóm kết hợp giữa cái hiệp hội tim mạch châu Âu cũng như là với các hãng, thì chúng ta đưa ra một cái nhóm đặc nhiệm của task force để mà đưa ra một cái quy chuẩn để mà chuẩn hóa lại cái đánh giá này. So, to have a reproducible and a reliable measure of the right ventricular strain, we should follow the correct methodology. Như vậy là để mà chúng ta có được một cái kết quả đúng giữa các lần đo khác nhau, giữa những người đo khác nhau, thì chúng ta phải theo đúng một cái phương pháp chuẩn. Critical is to have a proper scanning bed with the space for the probe, because we needed to put the patients really on the left side, almost perpendicular to the bed, and being able to move the probe a little bit lateral, more lateral than the typical apical acquisition, because we should not use the conventional four-chamber view, but to obtain a proper right ventricular focused views with an entire free wall of the right ventricle that is visible. Như vậy là để mà lấy được cái mặt cắt mà sử dụng trong cái strain của thất phải thì chúng ta phải lấy được cái mặt cắt là 4 vùng mà tập trung vào thất phải. Vậy thì nó có yêu cầu gì? Một, thứ nhất là chúng ta phải có cái giường, mà cái giường đó phía bên trái là nó phải khuyết ra, nó khuyết như vậy để làm gì? Để bệnh nhân họ có thể nằm nghiêng, mà nghiêng gần như là vuông góc với cái giường, và lúc đó cái đầu giò của chúng ta không bị cản bởi cái mặt giường, chúng ta có thể đưa vào phía dưới bệnh nhân và có thể chúng ta đưa ra phía càng ra phía bên càng tốt, để lúc đó chúng ta không có lấy cái hình 4 vùng như thế này, mà chúng ta sẽ lấy cái hình 4 vùng tập trung thất phải kia. Then you should remember that the timing of contraction of the left and the right side are different. So we should not use the aortic valve timing to assess the contraction of the right ventricle, but we should use the RVOT Doppler to define the opening and the closing time of the pulmonary valve. Vì cái co rút của cái thời gọi là cái thời điểm co rút của thất phải thất trái nó có sự chênh lệch, cho nên chúng ta không lấy cái thời điểm mà van động mạch chủ đóng như là ở trong cái strain thất trái để dùng cho thất phải, thì mà chúng ta phải lấy chúng ta phải đo cái Doppler của đường thoát thất phải, và lúc đó chúng ta mới đánh giá được cái thời điểm mà đóng van động mạch phổi để mà sử dụng cho cái thất phải. Then, to use clinically a tool, we should know what is normal and abnormal. So several years ago, we produced these normative values for right ventricular strain. Thì đây là cái nghiên cứu để chúng ta thấy là đây là cái bình thường của strain thất phải theo lứa tuổi khác nhau như thế này, theo strain thất phải như thế này. And what we realize that values change according the way you measure the strain. If you take into account only the free wall, you will have
bạn ơi, không bấm được. With the lateral the lateral wall, you have higher strain values than the interventricular septum that is also shared with the left ventricle. So we will have different values if you just consider the free wall, or you include in your evaluation also the left ventricle to obtain a 4-chamber right ventricular strain. Như vậy là nếu chúng ta lấy từng phần, là nếu chúng ta chỉ lấy cái phần tự do, cái thành tự do của thất phải thì strain nó cao hơn rất là nhiều. Còn nếu như mà chúng ta lấy chỉ có cái phát điện thất thì cái phát điện thất là của bên bị ảnh hưởng bởi cái thất trái, cho nên là cái strain nó sẽ giảm xuống theo cái định thường là 20. Còn nếu như chúng ta lấy luôn cả cái thành tự do là cái phát điện thất để mà chúng ta có cái bốn buồng thất phải, thì lúc đó cái giá trị nó nằm ở khoảng giữa. Feasibility is quite good. You can obtain strain values in 85%, 90% of your routine patients. Cái tính khả thi cái đó khoảng 85%, tức là trong đôi khi là có khoảng 15% bệnh nhân chúng ta không làm được cái strain. Chúng ta không có cái hình ảnh tốt để làm strain, thì khoảng 85% là làm được. Then you have to realize that strain in women is significantly larger than in men, while there is no relationship with the age. Chúng ta màu xanh là nam, còn cái màu cam đó là phụ nữ. Thì nam và nữ nó có khác nhau một chút, nhưng mà đó là không có liên quan đến tuổi. So when assessing your patients, you have to take into account of the way you are measuring the strain, it's just the free wall of the entire 4-chamber, and of the difference between men and women. Như vậy là trong lâm sàng thì chúng ta phải phân biệt được là cần phải nói rõ là chúng ta đang đo có phần nào, đo tự do hay là đo toàn 4 buồng hay là như thế nào, và chúng ta cũng phải biết là đó là nam hay là nữ, bởi vì nam nữ có khác nhau. Is it useful for your clinical routine? Yes. Most of the studies have been performed in patients with pulmonary hypertension, showing then a strain that is below the normal values of 20 is a powerful prognosticator of survival in your patient with pulmonary hypertension. Chúng ta thấy là cái strain thất phải thì nó có giá trị gì trong thực hành lâm sàng hay không? Thì câu trả lời là có. Ví dụ như ở đây là ở nhóm bệnh nhân tăng áp phổi, chúng ta đánh giá cái tiên lượng, thì nếu như cái strain thất phải đó mà nó cái giá trị tuyệt đối đó cái strain thất phải dưới 19 thì cái tỷ lệ sống còn nó thấp hơn rất là nhiều. The group in the Mayo Clinic using strain were able to divide the patients in 4 groups according to the values of the right ventricular longitudinal strain of the free wall, and showing that in these strain values, strain ranges, were able to separate different outcomes. Một nhóm nghiên cứu ở Mayo Clinic thì người ta sử dụng cái strain nhưng mà chỉ cái phần tự do của cái thành tự do của thất phải, thì người ta có thể đưa ra được 4 cái nhóm tùy theo cái giá trị của strain. Thì với 4 nhóm đó thì chúng ta sẽ thấy có cái tiên lượng mà cái thời gian mà không bị biến cố về tim mạch đó, nó khác nhau ở 4 nhóm như thế này. This slide is very busy. I don't want to read all the values, but just to show you
that the number of papers that have used the strain to assess patients with pulmonary hypertension in the different etiologies is quite large, and all of them have found a powerful prognostic value. Thì cái slide này nó rất là nhiều chữ cho nên chúng tôi sẽ không đi sâu vào từng cái nghiên cứu cụ thể, nhưng mà chủ yếu để cho các bạn thấy rằng đã có rất nhiều nghiên cứu về cái giá trị của strain thất phải trong tiên lượng của bệnh nhân tăng áp phổi. Thì tất cả những nghiên cứu này đều cho thấy là strain này nó là một công cụ, nó có một cái giá trị tiên lượng rất là tốt trong cái tiên đoán ở tiên lượng của bệnh nhân tăng áp phổi. In patients with heart failure and reduced ejection fraction, strain of the right ventricle has an important role in predicting survival. And patients with right ventricular strain less than 15% have a significantly decreased survival. Và ngay ở trong cái nhóm bệnh nhân mà có cái việc suy tim, có con số tống máu giảm á, thì cái strain thất phải này nó cũng có giá trị tiên lượng rất là tốt, tiên lượng sống còn luôn á. Very interesting is the role of strain in a patient with heart failure, reduced ejection fraction, but with preserved TAPSI. Even in those patients, if although the TAPSI is in the normal or near normal range, if you have a free wall strain of the right ventricle that is reduced, the number of events is just 3 times. Như vậy là chúng ta thấy với một nhóm bệnh nhân mà có cái suy tim phân số tống máu giảm, mà có taxi nó bình thường hoặc là nó trong giá trị bình thường, tức là trên 16 đó, thì ngay cả khi mà cái taxi nó trên 16 đi nữa mà chúng ta dùng cái strain để mà chúng ta phân biệt, thì rõ ràng là nhóm cái strain nó thành tự do thôi. Nếu dưới 15/3 thì rõ ràng là cái biến cố của nó gấp 3 lần so với cái nhóm còn lại. Patients that need left ventricular assist device are particularly challenging the assessment of the right ventricular function. And there are several papers showing that in those patients, just using the right ventricular ejection fraction, TAPSI or S-wave, the conventional echo measurement, doesn't discriminate those who will benefit or not of the drug, but with the use of the right ventricular free wall strain, we were able to predict the long-term outcome in a significant way. Và chúng ta biết là khi mà một bệnh nhân bị suy tim mà muốn đặt cái dụng cụ hỗ trợ thân trái, cái EVAP đó, thì cái việc đánh giá thất phải đó cũng cực kỳ quan trọng. Đôi khi cái thất phải đó nó sẽ ảnh hưởng đến cái tiên lượng cuối cùng của bệnh nhân, thì mình có thể đánh giá cái tiên lượng lâu dài thông qua cái EF trên 3D. Nhưng mà ở đây một cái nhóm nghiên cứu làm nghiên cứu và sử dụng cái strain của thành tự do 3D, thành tự do thất phải, thì lúc đó cái strain này nó có giá trị tiên lượng rất là tốt. We talked at the beginning of COVID-19. COVID-19 is affecting the lungs of the patients, and of course have hemodynamic consequences on the right ventricle. This paper showed that the assessment of the right ventricular longitudinal strain in patients admitted in intensive care unit because of the COVID-associated pneumonia has a strong predictive value. When the strain was reduced below 23%, patients had a significantly worse survival, and you can also stratify patients in different sides at the different cardiovascular risk. Ngay đầu thì chúng ta có nói về cái cái đại dịch Covid-19. Thì trong cái đại dịch Covid-19 thì có rất nhiều bệnh nhân bị phổi bị nhiễm, tổn thương phổi sẽ ảnh hưởng đến cái thất phải. Và một nhóm nghiên cứu người ta đưa cái strain thất phải vào, và người ta thấy rõ ràng là
cái strain góc phải này nó có cái khả năng tiên lượng rất là tốt, và thậm chí người ta có thể phân nhóm ra thành những cái nhóm nhỏ để mà thấy được cái nhóm nào là có nguy cơ như thế nào. In addition to using strain in certain cardiac conditions, you can also use in the general population of patients coming to your echo lab. This is a paper that has been developed in our lab. Are almost 500 consecutive patients that comes with echo for left side structural heart disease, and we showed that normal or abnormal free wall longitudinal strain was a powerful predictor of prognosis, and this was true also in patients with a normal TAPSI. Và trong cái thông thường thì chúng ta có thể sử dụng cái strain của góc phải trong nhiều cái bối cảnh khác nhau. Thì đây là cái nhóm nghiên cứu của chúng tôi làm cái khoảng 458 bệnh nhân có bệnh tim phía bên bệnh tim trái. Thì khi mà chúng ta đo cái strain cái thành tự do của góc phải thì chúng ta thấy nếu như mà strain góc phải nó giảm thì rõ ràng là cái tỷ lệ sống còn nó sẽ khác biệt rất là rõ. Và ngay cả trong cái nhóm mà chúng ta lấy một cái phân nhóm mà ở đó cái TAPSI nó bình thường thì rõ ràng là TAPSI bình thường thì lúc đó chúng ta nghĩ là cái chức năng tâm thu nó phải bình thường, nhưng mà thực sự ra khi dùng strain thì chúng ta vẫn phân biệt được ra hai nhóm với cái tiên lượng hoàn toàn khác nhau. And nowadays, assessing the right ventricular strain is really easy. All the major vendors provide fully automated software package that in less than 1 minute you will get your strain values measured. Bây giờ thì trong cái thời đại hiện nay thì hầu như tất cả các hãng đều cung cấp cho chúng ta, nếu chúng ta có tiền mua thì cung cấp những cái phần mềm mà đánh giá rất là tự động, rất là nhanh, trong vòng khoảng 1 phút rồi có thể có kết quả. Now we move on the left A2, the same concept. We know that the volumes of the left A2 have been quite powerful prognostic parameters, but once again, they are just a function of the chamber, saying very few about the status of the myocardium of the left A2. Bây giờ chúng ta chuyển từ cái strain góc phải qua strain của nhĩ trái. Thì chúng ta biết là cái thể tích nhĩ trái á, nó từ lâu nay là chúng ta biết là nó có một cái giá trị tiên lượng trong rất là nhiều bệnh, trong đó nhiều bệnh khác nhau. Tuy nhiên cái thể tích đó nó cũng không có nói được nhiều về cái chức năng nó một cách chính xác về chức năng của cái nhĩ trái. We know that left atrial longitudinal strain is gaining more and more importance in the clinical evaluation of our patients. Has been demonstrated a useful predictor of death of the need of cardiac transplant in symptomatic systolic heart failure, independent on age, left ventricular failure, and BNP. It's been used in a patient with atrial fibrillation to predict the likelihood of reversal remodeling and sinus rhythm maintenance after catheter ablation. Has been found useful together with the left atrial volume to assess the risk of thrombosis and predict mortality and hospitalization in patients with atrial fibrillation, and also in patients with acute coronary syndromes and mitral regurgitation. Thì chúng ta biết là cái gần đây thì cái strain góc trái nó trỗi lên như là một cái chỉ số rất là quan trọng trong cái đánh giá về cả về cái tiên lượng. Ví dụ như ở đây chúng ta thấy bên cạnh những cái chuyện ví dụ như là tuổi hoặc là IS của thất trái hoặc là cái các mặt cơ về suy tim, thì cái strain của nhĩ trái này
nó cũng tiên lượng được cái bệnh nhân nào cần phải ghép tim ở những bệnh nhân mà có suy tim đó, suy tim tâm thu. Cái thứ hai nữa là một số bệnh nhân mà có cái rung nhĩ đi thì đôi khi chúng ta dùng cái cắt đốt thì chúng ta không biết được là có một số bệnh nhân họ sẽ quay trở lại bị rung nhĩ trở lại, và cũng không biết được là cái tái cấu trúc của cái nhĩ trái nó như thế nào. Thì cái strain này nó giúp cho chúng ta tiên đoán được bệnh nhân nào sẽ tái cấu trúc tốt và bệnh nhân nào sẽ duy trì được cái nhịp xoang lâu dài hơn. Và strain này kết hợp với lại cái thể tích của nhĩ trái thì chúng ta sẽ biết được với bệnh nhân có một cái về rung nhĩ mà có nguy cơ bị huyết khối thì chúng ta đánh giá điểm charge 2 cộng với lại cái strain này nó sẽ tiên đoán được là cái tỷ lệ tử vong cũng như là cái khả năng mà nhập viện do cái nguyên nhân là rung nhĩ. Và dĩ nhiên có một cái cũng quan trọng, rất là quan trọng nữa là bệnh nhân mà có hội chứng bệnh cấp thì strain tháng trái này nó cũng sẽ giúp cho chúng ta biết strain nhĩ trái giúp chúng ta biết được cái tiên đoán biến cố xấu hoặc là cái tái cấu trúc muộn trong số bệnh nhân này. The reason for that is because we have found a quite close relationship between the values of the strain and the fibrosis content on the atrial wall. Several papers has shown that, and particularly the longitudinal strain during the reservoir phase has been found the parameter that better correlates with the atrial wall fibrosis. Chúng ta thấy là vì sao mà cái strain tháng trái nó có những cái giá trị tiên đoán như hồi nãy trong cái slide trước chúng ta nói là bởi vì người ta tìm thấy về mặt bệnh học thì cái strain tháng trái nó có tương quan với lại cái khả năng cái tình trạng sơ hóa của nhĩ trái. Và rõ ràng là trong cái strain tháng trái sau này chúng ta sẽ biết các pha khác nhau. Thì cái pha mà reservoir đó, cái pha nhận, pha chứa của cái nhĩ đó, thì chúng ta thấy cái đường trên cùng đó, thì đó cái strain ở cái pha đó nó sẽ có mối tương quan rất là tốt nhất với lại cái sơ hóa của nhĩ trái. Among those papers, the one very elegant was by Matteo Camelli. They studied patients with mitral regurgitation undergoing cardiac surgery, and during mitral valve repair surgery, they asked the surgeon to take out a small sample of the atrial wall, and they were able to demonstrate, compared to anatomical specimen, the relationship between the value of the reservoir strain and the content of the fibrosis in the left atrial wall. Thì đây là một cái nghiên cứu rất là hay, đó là một nghiên cứu rất là hay của nhóm của Camelli. Thì cái nhóm nghiên cứu này người ta làm gì? Trong cái nhóm bệnh nhân bị hở van hai lá mà được đưa vào phòng mổ để đi mổ thì các bác sĩ yêu cầu có một viên lấy một cái phần nhỏ của cái thành nhĩ trái, và trên cái mẫu bệnh phẩm người ta theo dõi, người ta thấy rất là rõ ràng cái mức độ sơ hóa của cái nhĩ trái đó nó tương ứng với lại cái pha gọi là pha nhận của trên strain của nhĩ trái. So the atrial longitudinal strain has become a very useful to assess the diastolic function of the left ventricle. And indeed, when you compare the accuracy of the diastolic function assessed following the recommendations of the American Society of Echo and the European Association of Cardiovascular Imaging recommendation, you see that the specificity is relatively low, that can be improved
by adding the longitudinal strain. And this is particularly important in patients with the normal left ventricular ejection fraction, so providing an added value in the assessment, in the diagnosing the heart failure with the preserved ejection fraction. Cái này rất rất là quan trọng, bởi vì chúng ta thấy ở cái đánh giá cái chức năng tâm trương của thất trái thì nó có rất nhiều cái chỉ số khác nhau. Thì cái strain của thất trái này nó có giá strain của nhĩ trái nó có giá trị chẩn đoán rất là tốt. Và ở đây một cái nghiên cứu người ta so sánh và với cái hướng dẫn cái guideline vào năm 2016 của các hiệp hội Mỹ lẫn châu Âu, thì chúng ta thấy rõ ràng là ngay cái chỗ cái cột gọi là độ đặc hiệu đó, thì chúng ta thấy với tất cả một nhóm bệnh nhân nghiên cứu thì chúng ta thấy nếu mà chúng ta cộng thêm cái strain của nhĩ trái vào thì cái độ đặc hiệu nó sẽ cao lên từ 0.76 lên 0.86, tức là từ 76% lên 86%. Và một điều cực kỳ quan trọng nữa là ở cái nhóm bệnh nhân mà có IF bình thường, nhóm IF bình thường mà có giảm chức năng tâm trương ấy, thì chúng ta sẽ, nếu chúng ta đánh giá thì chúng ta sẽ thấy rõ ràng là cái guideline đó nó chỉ có độ đặc hiệu không là 88% thôi, nhưng mà cộng với lại strain của nhĩ trái thì cái độ đặc hiệu nó lên tới 96%. Indeed, you can see that starting from patients with the normal left ventricular diastolic function, that have a normal peak longitudinal strain, more compromised is the diastolic function, grade 1, grade 2, grade 3. You have a progressive reduction of the values of longitudinal atrial strain. Và các bạn thấy rõ ràng là khi mà chúng ta coi cái strain của nhĩ trái ở bệnh nhân bình thường, và nếu ở bệnh nhân bị cái rối loạn chức năng tâm trương thân trái thì nó sẽ thay đổi cái kiểu hình của strain nhĩ trái rõ ràng. Với độ 1, độ 2, độ 3 thì mình nhìn trên cái strain đó mình thấy rất là rõ. Here are the values that can separate the different grades of left ventricular diastolic dysfunction. Ở đây là cái strain của thất trái, thì chúng ta thấy là rõ ràng là nó với cái mức độ đó thì nó sẽ cho thấy là cái LV or LV strain or LA strain. LA. Thì cái này là LA chứ không phải là LV. Tức là cái chỉ trái mà bị ghi lộ thành ra thất trái, thì chúng ta thấy với cái strain của chỉ trái chúng ta có thể phân biệt được từng độ suy tim, phong độ suy tim tâm trương khác nhau. And in this relatively recent paper by the group of the Mayo Clinic, in the LA reservoir strain was found to be the most useful echo parameter to differentiate between patients with heart failure and preserved ejection fraction from patients with non-cardiac dyspnea. Chúng ta thấy là cái trong một nhóm bệnh nhân khó thở không phải là do nguyên nhân tim mạch, thì người ta làm rất nhiều cái chỉ số khác nhau để đánh giá chức năng tâm trương đó. Ở đây chúng ta thấy tất cả chỉ số đó, thì một cái chỉ số quan trọng nhất có giá trị, có diện tích chứa đựng cao tốt nhất, đó là cái strain của nhĩ trái trong cái pha nhận, nó có cái giá trị cao nhất. Again, in this paper, you can find hints about how to assess the left atrial strain and which are the main issues and problems that you can face in doing that. Thì trong cái bài báo này, chúng ta thấy tên của giáo sư đó, thì bài báo này chúng ta có thể coi trong đó, chúng ta biết được là làm sao chúng ta đánh giá đúng cái strain của nhĩ trái, và chúng ta làm sao tránh được những cái bẫy cũng như là những cái hạn chế của cái strain nhĩ trái. Similar to what has been done for the right ventricle, even for the left atrium, the major vendors have developed dedicated software packages to
automatically assess the left atrial strain in an easy and user-friendly way. Cũng giống như là trong cái trường hợp của đánh giá stent thất phải, thì hiện nay tất cả các hãng hầu như người ta đều có những cái phần mềm để mà đánh giá cái stent nhĩ trái một cách rất là nhanh chóng, tiện lợi và rất là thân thiện với người dùng. When you assess the left atrial strain, you will get in patients in the sinus rhythm 3 parameters. That is the longitudinal strain during the reservoir phase, when you have the filling of the left atrium of the blood coming from the pulmonary veins. Then you have the strain during the conduit phase, when the mitral valve is open and the left atrium is just a conduit that allows blood to flow from the pulmonary veins directly to the left ventricle. And finally, the kick during the atrial contraction after the P wave. So we have 3 parameters of left atrial function. Chúng ta biết là cái nhĩ trái nó sẽ có 3 cái chức năng. Chức năng thứ nhất là chức năng bù nhận hay là reservoir. Cái chức năng thứ hai là cái chức năng mà kiểu dẫn trên cái đường ống thôi, gọi là conduit, và cái chức năng thứ ba là chức năng co bóp. Vậy thì trong cái thì đầu tiên nhất mà khi mà máu tĩnh mạch phổi nó đổ về á, thì nhĩ trái nó nhận, và ở đó nó giãn ra, nó thành một cái bình chứa, chúng ta gọi đó là cái pha đó là cái pha nhận reservoir. Trong cái thì tiếp theo đó, khi mà cái van hai đá nó mở ra, và như này chúng ta biết là cái thất trái nó có thể rút máu đó, một nó tạo áp lực âm nó rút đó, thì lúc đó nhĩ trái nó không co bóp không gì hết, nhưng mà nó chỉ là cái bình, nó giống như là cái đường ống nó dẫn máu từ cái tĩnh mạch phổi về thất trái. Và cái pha thứ ba là cái pha mà nhĩ thực sự co bóp. Như vậy nó sẽ có 3 pha như vậy, và stent đó chúng ta có thể đánh giá được thêm 3 cái pha đó. The values of this strain component, and particularly of the longitudinal strain during the reservoir phase, depends very much on how you set the timing. So if you set the starting point at the R wave, you will have a quite larger reservoir function compared when you set your starting point after the P wave. This is more physiological because it shows the negative contraction during the negative strain during atrial contraction, and then the filling. But this is impossible to assess in patients with atrial fibrillation. So the convention that we adopted in order to allow the assessment of patients both in sinus rhythm and atrial fibrillation is to take the R wave as the starting point. But with your software package, you will be able to select one of them. Như vậy là ở đây chúng ta sẽ có 2 cái hình và 2 cái cách tính. Như vậy cái stent gọi là stent trong cái pha nhận nó sẽ thay đổi rất là rõ. Nếu như mà chúng ta chọn phía ngay chỗ cái sóng trên cái đỉnh sóng A, chúng ta gọi là cái điểm khởi đầu, thì rõ ràng là từ cái đấy là lên đỉnh kia thì nó rất là cao, nên stent nó sẽ rất là cao. Trong khi đó nếu mà chúng ta tính cái stent mà từ cái chỗ cái điểm sóng B đó, kết thúc sóng B đó, thì lúc đó là cái stent nó sẽ thấp hơn 24 so với 27. Thì cái phần phía bên này, cái bên phải này thì nó là sinh lý hơn, nhưng mà nó sẽ không thực hiện được trong cái trường hợp bệnh nhân bị rung nhĩ. Do vậy để mà thực hiện được cả trong rung nhĩ lẫn trong cái nhịp xoang, thì lúc đó chúng ta sử dụng cái phía bên trái này nó dễ hơn. Tuy nhiên cái máy cái phần mềm thì nó sẽ cho chúng ta 2 cái lựa chọn, chúng ta chọn cái phương pháp nào chúng ta chọn, nhưng mà theo cái quy ước thông thường thì chúng ta sẽ chọn cái phía làm theo cái phía bên trái, mặc dù nó không sinh lý. Another source of variability, in addition to the timing point, is the way you acquire the images. We cannot use the same 4-chamber view to assess the left ventricle and the left atrium, because as we realized from 3D echo studies,
the longitudinal axis of the left ventricle is on a different angulation than the one of the left atrium. So if you have a 4-chamber view optimized for the left ventricle, you will underestimate or foreshorten the left atrium. And if you wanted to have a proper elongation of the left atrium, you will have a foreshortening of the left ventricle. So it's critical to properly assess the left atrium that you acquire dedicated, non-foreshortened views of the left atrium. Như vậy ở đây chúng ta thấy đây là cái bài của giáo sư rất là chỉ, rất là rõ là cái thất trái và nhị trái nó không phải ở trên cùng một cái mặt phẳng, một cái đường thẳng. Cho nên nếu như mà trong cái siêu âm 4 buồng bình thường á mà chúng ta tối ưu hóa được cái hình ảnh của thất trái á, thì rõ ràng lúc đó chúng ta sẽ cắt vát của cái nhị trái như là cái hình phía đây chúng ta thấy. Nếu lúc này mà chúng ta đo nhị trái thì lúc đó nó sẽ không đúng nữa. Cho nên á, nếu chúng ta muốn lấy đúng cái mặt cắt mà gọi là trục dọc của nhị trái thì lúc đó chúng ta phải cắt vát của cái thân trái. Vậy thì ở đây chúng ta sẽ chọn cái nào? Bởi vì chúng ta đang khảo sát cái nhị trái, cho nên chúng ta chấp nhận là tối ưu hóa hình ảnh của nhị trái và chúng ta chấp nhận cái mặt thân trái bị cắt vát. These are the effects of apical foreshortening. And you see here in the foreshortened images, you have much larger strain values that in a patient with the properly acquired 4-chamber views. Nếu như mà chúng ta thấy chúng ta cắt vát cái nhị trái thì lúc đó cái strain nó sẽ bị cao giả. Trong khi đó nếu chúng ta để cái mặt cắt mà đúng cái nhị trái, chấp nhận cắt vát thất trái thì lúc đó cái strain nó sẽ thấp hơn. Okay, this we have already seen. So, and also for the left atrium, we can assess the strain in 3-dimensional. There are dedicated quantification tools that using 3-dimensional imaging can simultaneously assess the volume, but also all the strain components of the left atrium. Với cái nhị trái thì chúng ta cũng có thể làm strain 3D, thì lúc đó chúng ta có thể có được tất cả những cái strain cũng như là có cả cái thể tích của cái nhị trái. So with the echocardiography, we can particularly using a combination of left atrial function with the strain together with the volumes of the left atrium and the other Doppler parameters of the diastolic function at rest and during exercise, we can perform a staging of the left ventricular diastolic function from very early compromission that is particularly shown by the atrial maladaptation to the most advanced stages of left atrial dysfunction. Chúng ta thấy là cái ở trên đó chúng ta thấy là cái strain của nhị trái thì nếu người bình thường thì nó lớn, và những người bị rối loạn chức năng tâm trương và càng nặng thì cái giá trị nó sẽ càng nhỏ. Tương tự cái hình đó nó biểu diễn cho tất cả những chỉ số khác. Thì rõ ràng là chúng ta thấy strain thất trái cái hàng đầu tiên đó, thì ngay từ cái giai đoạn đầu tiên sớm và gọi là sau cái chữ bình thường đó, thì những cái giai đoạn mà gọi là rối loạn về mặt thích nghi thì chúng ta đã thấy có vấn đề ở cái strain nhưng chưa cần phải đến cái mức độ mà có cái rối loạn chức năng tâm trương thất trái này. And here you can notice that there is a reduction of the less strain values at the stages where the size and the volumes of the left atrium are still normal. Như vậy chúng ta thấy là ngay chỗ mũi tên giáo sư chỉ đó, thì rõ ràng là nếu chúng ta đánh giá cái LA strain của nhị trái thì lúc đó chúng ta đã thấy nó giảm rồi. Trong khi đó nếu chúng ta đánh giá cái thể tích nhị trái mà chia cho mấy cung gia thì lúc đó nó mới bắt đầu có thường rất là khó phát hiện chỗ đó. So
So, just to conclude, the right ventricular longitudinal strain has found its place in our routine of the ECHO-lab as an objective, more sensitive and less load-dependent metrics of right ventricular systolic function. But we have to remember that it is affected by gender, by how we measure the global strains, just the free wall or including the septum, the use of dedicated or non-dedicated software. The right ventricular longitudinal strain is significantly related to disease severity and outcome in a patient with various conditions. And this is really a newcomer in our armamentarium of the echo quantification of the prognosis and the risk of our patients. Như vậy chúng ta thấy là strain dọc của thất phải là một cái chỉ số mà nó rất là khách quan, nó nhạy hơn và ít bị phụ thuộc vào tải, và do nó tốt hơn so với là những cái chỉ số thường quy chúng ta đánh giá. Và cái strain này thì mình cũng phải nhớ khi chúng ta đo, nên nhớ là nó khác nhau giới, và chúng ta phải coi là cái strain đó chúng ta dùng là thành tự do hay là 4 buồng, và chúng ta cũng phải coi là cái phần mềm đó chúng ta sử dụng là nó luôn có phải là phần mềm dùng để phân tích strain hay không. Còn nếu như mà không phải thì đôi khi nó sẽ có những cái gì khác biệt. Và cái strain này nó có liên quan, tức là với cái mức độ bệnh nặng cũng như là cái tiên lượng của bệnh nhân sau này. Và cái cuối cùng thì chúng ta thấy là cái strain là rõ ràng nó một cái vũ khí mới, nó bổ sung vào trong cái kho vũ khí của chúng ta để mà khảo sát đánh giá cái thất phải bằng siêu tim. So, I wanted to take some questions if you have before presenting the case to sum up all we have discussed this morning. Bây giờ có câu hỏi nào hay không thì trước khi chúng ta có cái sàn, mình nghĩ là bây giờ cũng đã 12 giờ rồi, nếu mà chúng ta hỏi nữa thì nó sẽ kéo rất là dài. Thì bây giờ chúng ta sẽ chuyển qua phần ca, rồi sau đó đến cuối buổi thì khi nào câu hỏi nó vẫn còn lại thì nghĩa là câu hỏi nó rất xứng đáng được hỏi. Còn bây giờ câu hỏi mà nó cứ đứng nhảy bóc lên giống như nước sôi á thì chưa chắc đó là câu hỏi cần phải được hỏi. Đôi khi lát nữa sẽ được trả lời. Các chị nào có câu hỏi không? Không biết là không có câu hỏi. So, we Go on. Perfect. Do you want the case or? Yeah. Okay. So, just to sum up, I wanted to show you, in addition of all the theoretical points that I have shown, how we use this technology in our clinical routine. This is a case of a 67-year woman. She's in sinus rate, is class 2 obesity with a BMI of 35.4 kilograms per square. She's hypertensive with a type 2 diabetes, has a mild VPCO, and she comes complaining for worsening exertional dyspnea started a few months before. And the echo study has been requested to assess the ventricular function and to estimate pulmonary pressure. Thì đây là một ca lâm sàng bệnh nhân nữ 67 tuổi có nhịp xoang và có cái BMI là tới hai biết việc là BMI 35.5, có tăng huyết áp tới từ tiếp 2, có khó thở khi gắng sức khoảng 3 tháng này và được gửi đến siêu âm để đánh giá chức năng thất trái cũng như là đánh giá cái áp lực phổi. So the first point is to assess left ventricular function. Now with the latest technology, this is really easy. We can use a 3-dimensional echocardiography with a single beat acquisition using the heart model
and this will provide you volumes and ejection fraction of the left ventricle in less than 1 minute. Trong vòng dưới 1 phút thì nếu chúng ta sử dụng cái phần mềm gọi là cái hub model của Philip thì chúng ta có thể thấy đánh giá được cái chức năng của thân trái, chức năng đồng hồ thân trái EF. So you will have a single bit acquisition, and you can obtain the volumes of the left ventricle, the ejection fraction, stroke volume, the mass of the left ventricle, and also the volumes and the empty fraction of the left atrium. Như vậy là với một cái trong một cái chu chuyến tim thôi thì chỉ sử dụng cái hub model thì chúng ta có thể có tất cả cái chỉ số, ví dụ như là thể tích tầm trương, thể tích tầm thu, EF, rồi cái nói chung là khối cơ tim, có đủ hết tất cả những cái thông số là cần thiết. So we see that the left ventricular function as the lower limit of normality over here, while we have an enlargement of the left atrium. Ở đây chúng ta thấy là cái EF thì nó hơi gần dưới bình thường, và cái chỉ số của nhị trái, thể tích nhị trái nó tăng cao. So now we go to assess the left ventricular diastolic function. We have an E over A 0.87. The volume of the left atrium is severely dilated, and the DE over E prime is slightly increased to 12. We were unable to measure any tricuspid regurgitation velocity. Như vậy chúng ta đánh giá chức năng tâm trương bắt đầu bằng cái đo cái so sánh giữa sóng A khoảng 0.87 để chúng ta đi vô cái tốc độ. Và ở đây cái thể tích nhị trái nó giảm là 64 và cái E phải trung bình là 12, và mình không đo được cái tốc độ của cái dòng thở của van Balak. According to the algorithm of the American Society of Echocardiography, we are here in the central part because we have just 3 parameters available, and we have the enlargement of the left atrial volume, but the E over E prime is not positive, and the E over A is higher than 0.8. So we have one positive and one negative, and so we are in the undeterminate left atrial pressure. Nhưng mà theo cái phác đồ cái guideline 2016 của cái hiệp hội siêu âm tim Hoa Kỳ thì chúng ta thấy là cái ENA nó nằm trong cái khoảng đó trong này, và chúng ta sẽ chỉ có được 2 cái chỉ số, bởi vì chúng ta không đo được cái chỉ số cái dòng vận tốc của dòng thở van Balak, cho nên chúng ta sẽ đi vào một cái dương tính và một cái âm tính. Thì một cái chỉ số dương tính và tức là cái thể tích nhị trái, một cái chỉ số âm tính là cái E trên E7 á, là nó 12 chứ không phải 14. Còn cái LA volume á thì ghi là 64, tức là cao hơn 34. Do vậy chúng ta sẽ rơi vào tình trạng là một dương một âm, cho nên chúng ta sẽ không đánh giá được cái chức năng tâm trương thân trái. Here, where it comes the importance of assessing the function of the left atrium with the left atrial strain. Again, this is really automatic measurements. It takes less than 30 seconds, and you can see that the left atrial longitudinal strain during the reservoir R is severely reduced. It should be higher than 20%. Và như vậy dùng cái phần mềm tự động chỉ dưới 30 giây thôi chúng ta có được cái kết quả, và cái quan trọng nhất là cái chữ SA, LA-SA đó là cái strain của nhị trái trong cái dây chỉ là cái pha nhận đó, nó giảm rất là nặng, chỉ còn là 7.7 thôi. Just for your knowledge, the later strain CD is during the conduit, and the left later strain CT is during atrial contraction, so after the big wave. Thì chúng ta thấy cũng chỉ số khác, ví dụ như pha dẫn, tức là pha ống dẫn hoặc là pha bóp của nhị trái nó cũng tùy thấp. So we have a longitudinal strain that less than 20%
in a patient with a preserved ejection fraction, and according to what we have said before, we have a high likelihood of heart failure with preserved ejection fraction in this patient. Như vậy là cái hình này chúng ta đã thấy rồi, thì dựa vào hai cái hình này thì chúng ta thấy rõ ràng là bệnh nhân này có khả năng rất là cao, cái việc bệnh nhân này khó thở là do cái rối loạn chức năng tâm trường của thất trán. Now we can start looking at the right side of the heart, and I will show you in a moment why it is important. Once again, here we can use the 3D echo to have the quantitation of the ejection fraction of the right ventricle. And here we see that in this patient we have a compromised ejection fraction that normal is higher than 45%, here it is 42. Again, this is a fully automated quantitation that we can obtain in less than 1 minute for a single bit acquisition and less than more or less 2 minutes for the quantitation. Và chúng ta thấy là cái bệnh nhân này chúng ta đánh giá về cái tim phải thì cũng sử dụng các phần mềm tự động hoàn toàn thì chúng ta thấy chúng ta đo được cái EF nó là 40 dưới 4200, trong khi đó là cái giá trị thấp nhất của bình thường đó là 45, tức là 45 trở lên. Why it's important the ejection fraction? Because we have seen that in consecutive patients coming to the echo level, patients with the impairment of the right ventricle ejection fraction has a significantly worse survival than patients with the normal ejection fraction. Cái vì sao mà giáo sư nói là cái EF của thân phải đó là cái số 41.8 nó rất là quan trọng, là bởi vì đây là một nghiên cứu người ta cho thấy nếu như mà cái EF của bệnh nhân là dưới 45 thì cái tử vong nó sẽ rất là cao, khả năng sống còn nó giảm xuống rất là thấp. And among all the parameters that we can obtain from echo, talking about TAPS, fractional area change, right ventricular ejection fraction is the one with the highest predictive value. Và như vậy là chúng ta thấy trong các chỉ số mà để đánh giá khi thất trái thì TAPS hoặc là FAC hoặc là cái EF của thất phải của mình thì rõ ràng là cái EF của thất phải là nó có cái giá trị tiên đoán tốt nhất, cái diện tích dưới đường cầu cao nhất. Not only, but when you assess the relative value of left and right ventricular function, you can find interesting data. This is a study by Elena Surkova that divided our patients in 4 groups. The blue ones, the left and the right ventricular function are both normal. The red one, we have an impairment of left ventricular function with preserved right ventricular function. The green one, we have normal left ventricular function with impaired right ventricular function. And the purple one, both of them are compromised. And as you can see, looking at both all-cause mortality or just cardiac death, the green line, so patients with impaired right ventricular ejection fraction with preserved left ventricular ejection fraction, has a worse prognosis than patients with impaired left ventricular ejection fraction. Đây là một nghiên cứu của Elena Surkova, các bạn thấy là nó rất là quan trọng. Ở đây mình sẽ khảo sát cái EF của thân phải và EF của thân trái với cái 4 chỉ số như vậy, với 2 chỉ số đó chúng ta chia ra cái ngưỡng là 50 và 45 đó, thì chúng ta sẽ 4 cái khả năng. Cái nhóm màu xanh luôn đi cùng đó thì EF bình thường, EF thân trái và thân phải đều bình thường hết, thì cái tỷ lệ tử vong cả 4 cái tất cả nguyên nhân gọi là do nguyên nhân tim mạch đều là thấp. Trong khi đó nếu như mà cái EF của thất trái nó giảm, EF thất phải bình thường đi nữa, mà EF thất phải bình thường thì cái màu đỏ đó nó vẫn còn hiện rất là cao. Ngược lại, chúng ta có EF thất trái bình thường nhưng mà EF thất phải giảm thì rõ ràng là cái màu xanh lá cây nó tụt xuống rất là rõ. Như vậy ở đây chúng ta thấy nếu mà chọn thì rõ ràng là cái EF của thất phải nó có giá trị tiên lượng rất là cao.
gặp tiên lượng tử vong, tất cả mọi nguyên nhân cũng như là nguyên nhân tử vong do tim mạch. Moreover, we can also assess the right ventricular strain, again using software packages that are on board on your machine. This is very quick, and you see that it's